សួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាននៅក្នុងថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងលើកយកនៅការប្រើប្រាស់ពាក្យ will ហើយនឹង be going to បាទ will ហើយនឹង be going to ហ្នឹងគឺសម្រាប់ប្រើប្រាស់នៅក្នុងអត្ថន័យអនាគតកាលប៉ុន្តែអត្ថន័យផ្សេងគ្នាបាទពាក្យ will នេះគឺសម្រាប់ប្រើនៅក្នុងប្រយោគអត្ថន័យអនាគតកាលប៉ុន្តែมันមានការគ្រោងទុកទេជួនកាលកើតឡើងនៅក្នុងគណៈពេលដែលកំពុងតែនិយាយចំណែកឯ be going to បាទសម្រាប់អនាគតកាលប៉ុន្តែប្រយោគដែលនិយាយហ្នឹងគឺមានការគ្រោងទុកបាទមានន័យថាការគិតទុកជាមុនបាទអញ្ចឹងបងប្អូនក្រឡេកមើលនៅឧទាហរណ៍ខ្ញុំលើកយកពាក្យ will ជាដំបូងបាទបន្ទាប់ពី will ទៅគឺយើងប្រើ infinitive បាទ infinitive មានន័យថាកិរិយាសព្ទមិនទាន់បំបែកបាទកិរិយាសព្ទដើមឬមកក៏យើងហៅថាជា base form ក៏បានដែរបាទអញ្ចឹងឧទាហរណ៍នៅក្នុងប្រយោគ Someday I will learn another language ថ្ងៃណាមួយខ្ញុំនឹងរៀនភាសាផ្សេងទៀតបាទពាក្យ someday ហ្នឹងគឺដើរតួជា adverb បាទជាកិរិយាសព្ទពិសេសមានន័យថាពេលណាមួយបាទឬមួយក៏ថ្ងៃណាមួយសម្រាប់អត្ថន័យនៅក្នុងអនាគតកាលប៉ុន្តែវាអត់ទាន់ដឹងច្បាស់ថាចាប់ដើមនៅពេលណាទេបាទពាក្យ someday ហ្នឹងបាទ I គឺដើរតួជា subject ជាប្រធាននៅក្នុងប្រយោគរបស់យើងបន្ទាប់មកគឺកិរិយាសព្ទជំនួយ will បាទអញ្ចឹងបន្ទាប់ពី will ទៅគឺ infinitive បាទកិរិយាសព្ទដើមអញ្ចឹងបើប្រើជាមួយនឹងកិរិយាសព្ទមួយណាក៏ដោយបាទកិរិយាសព្ទហ្នឹងគឺត្រូវតែជាកិរិយាសព្ទដើមហៅថា infinitive បាទអញ្ចឹងនៅក្នុងប្រយោគរបស់យើងគឺប្រើកិរិយាសព្ទ learn បាទ learn ហ្នឹងគឺប្រែថារៀនបាទយើងអត់បំបែកទេណាអញ្ចឹងបងប្អូនដឹងហើយកិរិយាសព្ទនៅក្នុងភាសាអង់គ្លេសគឺបំបែកបានជា3កលំទី1គឺ base form បាទ base form គឺជាកិរិយាសព្ទដើមបាទនេះដូចជានៅក្នុងរបស់យើងនឹងគឺដាក់ថា infinitive មានន័យថាកិរិយាសព្ទអត់ទាន់បំបែកគឺសំដៅយកកិរិយាសព្ទដើមហ្នឹងបាទ base form ហើយទម្រង់ទី2គឺ past tense បាទអតីតកាលមានន័យថាកិរិយាសព្ទហ្នឹងគឺប្រើនៅក្នុងអត្ថន័យអតីតកាលហើយនឹងទម្រង់ទី3ហៅថា past participle បាទ past participle នឹងគឺយើងប្រើនៅក្នុងទម្រង់ perfect បាទដូចជាប្រយោគ present perfect past perfect គឺយើងប្រើកិរិយាសព្ទកឡោនទី3ហ្នឹងអញ្ចឹងបងប្អូនអត់ទាន់បានច្បាស់នៅក្នុងការប្រើប្រាស់កិរិយាសព្ទហ្នឹងបងប្អូនមើលកាលបាទកាលនៅក្នុងភាសាអង់គ្លេសទាំង12ហ្នឹងនៅក្នុង playlist តកតនឹងកាលបាទអញ្ចឹងចូលទៅក្នុងប្រយោគយើងទៀត another language បាទភាសាដតៃទៀត another ហ្នឹងដតៃទៀតផ្សេងទៀត language គឺប្រែថាភាសាបាទអញ្ចឹងសេចក្តីហ្នឹងមានន័យថាពងតែនិយាយគ្នាជាមួយនឹងអ្នកណាម្នាក់អញ្ចឹងទៅហើយគាត់ក៏នឹកឃើញនិយាយរឿងហ្នឹងកើតឡើងភ្លាមៗតែម្ដងអត់មានការព្រៀងទុកទេអញ្ចឹងគាត់និយាយថា someday I will learn another language អញ្ចឹងមានន័យថាអត់មានការព្រៀងទុកអញ្ចឹងអត់មានការព្រៀងទុកអញ្ចឹងគឺយើងប្រើ will ប៉ុន្តែបើសិនតែយើងមានការគ្រោងទុកបាទយើងប្រើ be going to បាទអញ្ចឹងប្រយោគហ្នឹងគឺតាក់ទងទៅនឹងក្តីសម័យ trim បាទសុបិនឬមួយក៏សម័យគិតថាថ្ងៃណាមួយខ្ញុំនឹងរៀនភាសាផ្សេងទៀតបាទអញ្ចឹងបងប្អូនក្រឡេកមើលនៅប្រយោគឧទាហរណ៍ផ្សេងទៀត I promise I'll call you this evening ខ្ញុំសន្យាថាខ្ញុំនឹង call ទៅអ្នកនៅល្ងាចនេះបាទអញ្ចឹង I ដើរតួជា subject ជាប្រធាន promise បាទ promise ហ្នឹងគឺកិរិយាសព្ទបាទពាក្យ that នៅក្នុងប្រយោគហ្នឹងគឺគេលុបចោលហើយណាអញ្ចឹងប្រយោគខាងក្រៅហ្នឹងគឺជាប្រយោគមួយដែរ I promise បាទខ្ញុំសន្យាថាបាទយើងចូលដល់ប្រយោគមួយទៀត I'll call you this evening ខ្ញុំនឹង call ទៅអ្នកនៅល្ងាចនេះអញ្ចឹង I apostrophe double L ហ្នឹងគឺមកពីពាក្យពេញគឺ I will បាទដល់ពេលយើងបំរួញឲ្យខ្លីមកនៅត្រឹមតែ I apostrophe double L បាទយើងអានថា I បាទអានធម្មតាអត់មានចេញខ្យល់អសអីផ្សេងទៀតទេបាទអញ្ចឹងបន្ទាប់ពី will ទៅគឺយើងប្រើ infinitive បាទកិរិយាសព្ទដើមបាទនៅក្នុងប្រយោគនេះគឺពាក្យ call បាទ call នេះគឺប្រែថាហៅបាទ call ទូរស័ព្ទហ្នឹងបាទអញ្ចឹងគឺកិរិយាសព្ទហ្នឹងអត់បំបែកទេណាបើសិនបំបែកគឺថែម ed សម្រាប់ past tense សម្រាប់past participle ប៉ុន្តែយើងអត់បំបែកទេកិរិយាសព្ទដើមតែម្ដងបាទ you ដើរតួជា object ប្រែថាអ្នក this evening បាទនៅល្ងាចនេះ
បាទអញ្ចឹងនៅក្នុងប្រយោគយើងយើងបាន I promise I'll call you this evening បាទខ្ញុំសន្យាថាខ្ញុំនឹង call ទៅអ្នកនៅល្ងាចនេះបាទអត្ថន័យប្រយោគហ្នឹងគឺហៅថា promise បាទសន្យាអញ្ចឹងទៅបាទអញ្ចឹងក្នុងអត្ថន័យហ្នឹងគឺគាត់អាចបានព្រៀងទុកឯឧបមាថាគាត់ជួបមិត្តភ័ក្តិរបស់គាត់ឬមកគាត់នរណាម្នាក់អីអញ្ចឹងទៅបាទគាត់អាចបាន call ទៅអញ្ចឹងទៅគឺគាត់និយាយថា I promise I'll call you this evening បាទខ្ញុំសន្យាថាខ្ញុំនឹង call ទៅអ្នកនៅល្ងាចនេះបាទឧទាហរណ៍នៅក្នុងប្រយោគមួយទៀតតកតននៅពាក្យ will បូកជាមួយនឹង infinitive the dial I will get married someday ខ្ញុំនឹងរៀបការនៅថ្ងៃណាមួយបាទអញ្ចឹង I គឺដើរតួជាសព្ទជាប្រធានណាបន្ទាប់មកគឺកិរិយាសព្ទជំនួយ will បាទបន្ទាប់ពី will ទៅគឺកិរិយាសព្ទ infinitive បាទកិរិយាសព្ទដើមគឺពាក្យ get បាទ married married នេះគឺប្រែថារៀបការ someday បាទថ្ងៃណាមួយបាទអញ្ចឹង I will get married someday ខ្ញុំនឹងរៀបការនៅថ្ងៃណាមួយអញ្ចឹងក៏គាត់អត់បានព្រៀងទុកដែរគាត់និយាយអញ្ចឹងទៅគាត់និយាយថាថ្ងៃណាមួយខ្ញុំនឹងរៀបការបាទជាប្រយោគដែលនិយាយពីអនាគតកាលដែលមានការព្រៀងទុកហ្នឹងគឺយើងប្រើពាក្យ will បាទឧទាហរណ៍ប្រយោគមួយទៀត Don't worry I won't tell anyone កុំបារម្ភខ្ញុំមិនប្រាប់អ្នកណាទេបាទ Don't worry ហ្នឹងគឺកុំបារម្ភបាទប្រយោគហ្នឹងហៅថាជាប្រយោគ imperative sentence បាទប្រយោគនៅក្នុងអត្ថន័យបង្គាប់បញ្ជាឬមួយក៏អង្វរកបាទប្រយោគ imperative គឺអត់មានប្រធានទេបាទអត់មាន subject ទេបាទ subject គឺយើងអ្នកនិយាយហ្នឹងហើយបាទអញ្ចឹង done នេះគឺមកពីពាក្យពេញគឺ do បូកជាមួយនឹង not បាទដល់ពេលយើងបំរួញឲ្យខ្លីមកនៅត្រឹមតែ done បាទ worry នេះគឺបារម្ភ I won't tell anyone ខ្ញុំនឹងមិនប្រាប់អ្នកណាផ្សេងទៀតទេបាទអញ្ចឹងពាក្យ want ហ្នឹងគឺមកពីពាក្យពេញគឺ will not បាទដល់ពេលយើងបំរួញឲ្យខ្លីមកនៅត្រឹមតែ want បាទជាទម្រង់បដិសេធខ្ញុំនឹងមិនប្រាប់បាទ tell នេះគឺប្រាប់បាទ tell នេះគឺហៅថាជា infinitive បាទកិរិយាសព្ទដើមបាទកិរិយាសព្ទអត់ទាន់បំបែក anyone បាទអ្នកណាម្នាក់ទេបាទអញ្ចឹងអត្ថន័យហ្នឹងក៏មានន័យថាគាត់និយាយភ្លាមភ្លាមតែម្ដងបាទគាត់បានព្រៀងទុកឯងអញ្ចឹងគាត់និយាយថា don't worry I won't tell anyone កុំបារម្ភខ្ញុំមិនប្រាប់អ្នកណាទេបាទឧទាហរណ៍ប្រយោគមួយទៀតតកតងជាមួយនឹងពាក្យ will បូកជាមួយនឹង infinitive ដដែលនៅក្នុងអត្ថន័យអនាគត Will you buy a pizza for me? តើអ្នកទិញ pizza ឲ្យខ្ញុំឬបាទអញ្ចឹងដើម្បីបង្កើតជាប្រយោគសំណួរគឺយើងលើកយកកិរិយាសព្ទ will ហ្នឹងដាក់នៅខាងដើមប្រធានបាទអញ្ចឹងពាក្យ buy ហ្នឹងគឺប្រែថាទិញបាទជាកិរិយាសព្ទដើមអត់ទាន់បំបែកបាទ infinitive A pizza បាទភីនំ pizza for me ឲ្យខ្ញុំបាទអញ្ចឹងនៅក្នុងប្រយោគយើងយើងបាន Will you buy a pizza for me? តើអ្នកទិញ pizza ឲ្យខ្ញុំឬបាទអញ្ចឹងអត្ថន័យហ្នឹងមានន័យថាគាត់និយាយកាត់ឡើងភ្លាមភ្លាមតែម្ដងបាទដូចថាម្នាក់គាត់ចង់ទៅហាងអីអញ្ចឹងទៅហើយគាត់និយាយពាក្យហ្នឹងបាទអញ្ចឹងក៏អត់មានគ្រោងទុកបាទអញ្ចឹងការដែលអត់មានគ្រោងទុកអញ្ចឹងគឺយើងប្រើ will បាទឧទាហរណ៍ប្រយោគដទៃទៀត Yes I will go there បាទខ្ញុំនឹងទៅទីនោះឬមួយក៏ចាខ្ញុំនឹងទៅទីនោះបើសិនជាស្រីបាទយាយនឹងគឺប្រើបានទាំងប្រុសទាំងស្រីណាបាទអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីយេសទៅគឺ I គឺដាក់តួជា subject បាទជាប្រធាន will បាទជាកិរិយាសព្ទជំនួយសម្រាប់អនាគតកាលប្រែថានឹងបាទបន្ទាប់មកគឺយើងបូកជាមួយនឹង infinitive បាទ infinitive គឺកិរិយាសព្ទដើមមិនទាន់បំបែកអញ្ចឹងកិរិយាសព្ទ go បាទកិរិយាសព្ទ go នេះគឺបើសិនជាយើងបំបែកទៅជា go បាទ when gone អញ្ចឹងទៅប៉ុន្តែកិរិយាសព្ទដើមហៅថា by form ហ្នឹងគឺយើងយកមកប្រើជាបន្ទាប់ពី will បាទ there ទីនោះបាទអញ្ចឹងយើងបាន yes I will go there បាទខ្ញុំនឹងទៅទីនោះបាទអញ្ចឹងអត្ថន័យហ្នឹងមានន័យថាខ្ញុំអត់បានព្រៀងទុកទេដោយសារតែពងតែនិយាយនៅកន្លែងណាមួយឬមួយក៏ហាងណាមួយលក់វត្ថុអីបាទខ្ញុំត្រូវទៅទីនឹងអញ្ចឹងខ្ញុំនិយាយភ្លាមភ្លាមតែម្ដង Yes I will go there បាទខ្ញុំនឹងទៅទីនោះបាទអញ្ចឹងឧទាហរណ៍តកតងជាមួយនឹងពាក្យ will បូកជាមួយនឹង infinitive មានប៉ុណ្ណឹង
Bà bản tỏ mặt tiết cứ bằng phổn mơ lộ tìa hoa nơi khả nông bì cụ yên thú bầu cho mùi nâng infinitive. Bà xâm rạp ả nà cốt đất cá đem biên ca bình tục. Bà chẳng bằng phổn cử lệnh mơ lộ tìa hoa. I am going to help you. Khả nhóm nâng tự chùi nè. Bà ái cứ đa tu chìa sạp trị bà chìa bà thiến. Bà em nâng cứ chìa kê rìa sạp thụ bì. Bà chẳng bằng phổn chạp bà rõm nơi khẳng lớn nâng cứ đã thả bì going to. Bà bì nâng cứ chìa kê rìa sạp thụ bì á. Bà đọc bây dương bầm bái, cứ dương bầm bái dục một pra tam bà thiên sinh khá nìa. Chân nơi xâm rạp bà chạp bón, bà kỳ rìa sạp thu bì nâng bầm bái chạp bầy. Bà em, is, hai nâng, à. Bà chân em nâng cứ dương pra chạm mùi nâng ai, bà I am. Đọc bây is, bà dương pra chạm mùi nâng third person singular, he, she, hai nâng it. Hai chạm này, ai, á, cứ dương pra chạm mùi nâng vi chú đề. Bà chẳng được nông bà dụ nâng bà thiên cứ ai, bà sạp trích ai, chẳng cứ dương prai cho mùi nâng kỳ rìa sạp thu bi đè bàm bài máu cứ em. Bà tọa máu, going to the dial, chứ ảnh đâu ta nà thế. Bà tọa bì going to tới cứ infinitive, bà kỳ rìa sạp đàm, kỳ rìa sạp ở tòa nông bài. Bà chẳng đôi chì bị hèl, bà hèl nế cứ chứ kỳ rìa sạp đàm. Bà bà sân chì bàm bài bàn bay cả lão ná, kỳ rìa sạp nâng nông bì sang lê nâng. Bà xâm rạp bài form cứ hell. Bà xâm rạp past tense, hell time ed. Hai dùm này past participle, hell đã cứ time ed. Bà chẳng past tense hai nâng past participle đôi khả nìa. Bà kê rìa sắp tiên tuột hai thà regular verb được nông bì sao khá. Bà cứ phía chẳng past tense hai nâng past participle cứ đôi khả nìa. Bần thái ca pra sinh khả nìa. Bà cứ từ xe nâng nông bà dụt tới bà xâm rạp past tense tới cứ kỳ rìa sắp nâng chìa kỳ rìa sắp past tense. Bà xanh dịp ra nâng nông perfect bà chìa kỳ rìa sắp past participle. Bà chẳng bà phôn riêng bì cá cứ bà phôn dồn bì ca pra kỳ rìa sắp. Bà chẳng châu mà đòi mê riêng dương vinh. Bà chẳng hèl nâng cứ chìa infinitive bà kỳ rìa sắp đám kỳ rìa sắp bà tôn nông bài. Bà bà nâng nông khẩn lâm bằng chướng hai thay chìa bài form. Bà dù đa tua chỉ ọc trịnh, bà chỉ cao mà bọt rồi bỏ kỳ rìa sạp hèl. Bà chẳng nâng nông bà dù cứ dương bán. I am going to help you. Nhông nâng tới chùi nè. Bà à tình ấy nâng miên đây tha, miên cùng ruộng tha tới chùi cột, đôi xa cột lùm bà rừng ấy môi tới. Bà dương tới chùi cột, chẳng riêng trong cùng ruộng cho bà chẳng. Cứ dương bà be going to. Bà bông bông kỳ lệnh mơ lô tì hộp xinh tiết. I am going to have dinner with my friends tomorrow. Khyom nâng tới nhà mà ha pê lưng yê chìa mùi mật phẹ khyom nơi thằng ngày xài. Bà chân em nâng cứ một bị bịa bánh cứ I am. Bà đọc bê dương mầm rùi nhạc lấy mốc nơi trâm tại I apostrof âm. Bà dương án tha em. Hai bật tòa máu cứ bầu chìa mùi nâng infinitive. Bà kỳ rìa sắp đám cứ kỳ rìa sắp have. Bà have dinner. Bà nhà mà hà bê là nghỉ. Bà kê rìa sắp hào rưu môi cầu hay nâng. Cả nà dương prai cho mùi nâng dinner. Bà hà bê là nghỉ. Prai cho mùi nâng lunch. Hà thang ngay trăng. Bà prai cho mùi nâng breakfast. Bà hà bê prắc. Cứ prai thang nhằm. Bà kê rìa sắp nâng á. Bà bà sân chìa bà thiên chìa third person singular. Cứ dương prai have. Bà tay bà thiên bà dương cứ ai. Bà chẳng dương prai cho mùi nâng have. Ai vì dù đế cứ dương prai cho mùi nâng have. Bà chẳng kỳ rìa sắp hai nâng cư hai thai chia infinitive kỳ rìa sắp đàm. Bà phải thay nhằm. Have dinner nhằm ở hai bề lần ý. With my friend. Chia mùi nâng mật phẹ khá nhộm. Bà with nâng chia mùi. Friend nâng cư phải thay mật phẹ. Bà đã ai mà mình thay mật phẹ chả ràng nè. Mái chia positive adjective của niềm cảm xúc phải thay bọc khá nhộm. Chia mùi with my friend. Bà chia mùi nâng mật phẹ bọc khá nhộm. Tomorrow nơi thay ngày xài. Bạn chẳng được nông bà dụng dưỡng nâng cư dân bán. I'm going to have dinner with my friends tomorrow. Khi nhóm nâng tới nhà mà hà bê lần nghỉ chìa mùi mật phẹt khi nhóm nơi thằng ngày xài. Bạn chẳng miền đây tha quạt riêng trong cùng rôn bà quạt miền đây ta xài quạt trời tới nhà mà hà bê lần nghỉ chụp chung khả nìa. Bạn chẳng riêng trong cùng rôn cho bạn chẳng cư dân bà be going to. Bạn bà phong gà lệnh mơ nơi ưu tì hò xinh tiết. I am going to be a businessman someday. Khi nhóm nông thơ chỉ nẹ châm nuối nơi thằng ngày nào mùi. Bà anh chẳng em. Mà bị bệnh cứ I am nè. Tập bây dùng một ruộng khá lấy mốc nơi trâm tại em.
going to bản tọa mốt cứ bầu chìm mùi nâng infinitive ba kê rìa sắp đàm ba kê rìa sắp đàm bằng tọa bài cứ bì ba bì ní cứ ở tọa nằm bài thì bà dân dù bằng bài tới chì em is a ba tới chì verse ver tới chì bình nâng chân tử ba chân bì nâng cứ chì kê rìa sắp thuộc bì ba kê rìa sắp ở tọa nằm bài a businessman ba thuê chân nè chùm núi someday nơi thang ngày nà mùi bạn chân ví dụ dưỡng dân bán I'm going to be a businessman someday khi nhóm đang thưa trên nẹ chùm nuôi nữ tháng ngày nào mùi chân miền này thà quạt miền ca cùng tục bà tháng ngày nào mùi quạt đang thưa trên nẹ chùm nuôi quạt chụp thưa ca ai kê bạn chân miền cầm rộng kết tục cho môn chân cư dương phá be going to bà ti ho ví dụ mùi tiết bà cứ chơi ví dụ trong cỏ nè the weather is going to be cold tonight bà akasa thiết nâng châu thật chạy nơi dụng này. Bà việc về đờ nâng cứ prai thá akasa thiết. Bà y nâng cứ chìa kê rìa sạp thuốc bí dương bằng bài mốt em is a. Bà chẳng về đờ nâng cứ chìa third person singular đôi chìa he si hay nâng it chẳng. Cứ dương prao cho mùi nâng is. Bằng tòa bằng tiết cụ yên thú hỏi bốc cho mùi nâng infinitive bà kê rìa sạp đàm. Bà chẳng bí cứ chìa kê rìa sạp đàm. Cold bà prai tha tichia tonight yom ni bà chân nâng nông vụ dưỡng dân bán the weather is going to be cold tonight akasa thiết nâng châu tha tichia nâu yom ni bà chân cư chia ca krong tục miền này tha quạt kết tục cho môn tha yom nâng chú bà chia akasa thiết tichia ai bà chân miền ca krong tục cho môn chân cư dương pra be going to bà áo quân bà phôn để bàn tam tàn nâng ca bằng riêng bì sao ông khlê nơi lưới channel SCA English rồi bỏ dừng khá nhóm 3% cho bọn phụ trong tạm đàn nơi video để update thamay thamay và xong cho lưu button subscribe hay đăng xin nhạc cần đăng và xong chung rượu lía xong ọc cùn.